Xin chào tất cả anh chị em đang theo dõi kênh của Khanh. Hôm nay Khanh sẽ chia sẻ lại các thắc mắc về sử dụng hộp số dạng nút bấm của chiếc Santa Fe mẫu mới. Thì sau khi làm một cái video clip về những cái thắc mắc và những cái an toàn của hộp số Santa Fe 2021 dạng nút bấm này, thì rất là nhiều câu hỏi, rất là nhiều chia sẻ của anh chị em mình thắc mắc thêm về cái chiếc cần số mà dạng nút bấm mới hoàn toàn ở trên thị trường như vậy. Thì mình sử dụng nó rất là lạ, đúng không ạ? Thì lạ thì dĩ nhiên chắc chắn mình sẽ nhiều câu hỏi, nhưng Khanh luôn nhấn mạnh rằng tất cả các thiết kế đều hướng đến mục đích là an toàn, để cho mình sử dụng một cách yên tâm hơn rất nhiều so với thời gian trước. Thì mong rằng những cái chia sẻ của Khanh mang đến một cái an toàn, mang đến những cái suy nghĩ mới dành cho tất cả quý anh chị sử dụng chiếc xe sẽ tốt hơn rất là nhiều. Những chiếc xe bên Khanh bán ra đều được bảo hành 5 năm trên hệ thống Hyundai trên toàn quốc. Chính vì vậy gia đình mình mua sẽ yên tâm hơn rất là nhiều. Nếu anh chị em đang có nhu cầu muốn sở hữu một chiếc xe Santa Fe giống chiếc xe đứng kế bên phải Khanh đây, hoặc các model khác của nhà Hyundai mà ở địa phương của Khanh hoặc tất cả những địa phương khác, thì vui lòng nhấc máy ngay số hotline 0788 555 444. Bên Khanh sẽ tư vấn và giải đáp thêm các thông tin liên quan để cho mình có thể đem ngay chiếc xe về. Hyundai bán hàng toàn quốc. Quý anh chị cảm thấy nơi nào phù hợp, nơi nào phục vụ tốt thì mình cứ mua thôi ạ. Bây giờ mình sẽ đi vào trong xe và chia sẻ lại các thắc mắc của tất cả anh chị em. Khanh sẽ giải đáp trên chiếc xe và thực tế tay cầm tay để cho anh chị em mình thấy rõ và mình có thể yên tâm khi sử dụng cái sản phẩm mới hoàn toàn. Thì đối với Santa Fe, xe mới chỉ bắt đầu với giá 1 tỷ 30 triệu. Thì trong cái phân khúc 7 chỗ tầm 1 tỷ, 1 tỷ mốt, đây là một sự lựa chọn sáng giá dành cho tất cả anh chị em mình. Một chiếc xe 7 chỗ mà có hàng ghế sau ngồi cũng rất là rộng, tương đương với Fortuner, tương đương với Innova. Và dàn chân sau là treo độc lập. Rồi có một động cơ mới, một dạng cần số mới để mình lái xe an toàn hơn rất là nhiều. Bây giờ mình sẽ đi vào chi tiết xem như thế nào nha. Trước hết khi lái chiếc xe Santa Fe thế hệ mới, Khanh luôn khuyên tất cả anh chị em mình vào phải đeo dây an toàn. Để thứ nhất là tránh vi phạm luật giao thông, thứ hai bảo vệ chính mình. Các túi khí xung quanh chỉ hỗ trợ chống va đập, nhưng bảo vệ chính mình thoát khỏi các sự cố là bằng chính cọng dây đai an toàn. Thành ra anh em mình luôn nhớ thắt dây đai an toàn để bảo vệ chính mình và không bị phạt 900.000 khi bị giao thông phạt theo Nghị định 100. Khi lên xe, Khanh luôn chia sẻ với tất cả anh chị em mình, sau khi đeo dây đai an toàn xong thì mình sẽ sử dụng chức năng Auto Hold, mình sẽ bấm vào để mình lái xe sẽ thoải mái hơn rất là nhiều. Và đậu đèn đỏ cũng giống như là đi vào những cái cung đường mà bị kẹt xe thì mình không phải rà chân quá nhiều. Auto Hold sẽ giữ phanh cho mình. Đây, chức năng Auto Hold. Đây, mình sẽ bấm vào Auto Hold sau khi đeo dây đai an toàn vào. Anh em nhớ giúp dùm Khanh chức năng giữ phanh tự động nè. Rồi chiếc xe của Khanh đang có phanh tay điện tử kích hoạt. Đây, anh em mình thấy dấu chấm than không ạ? Này, dấu chấm than, phanh tay điện tử. Thì rất là nhiều anh chị em thắc mắc là tại sao phanh tay điện tử đưa xuống đây. Rồi Khanh nhấn mạnh lại và chia sẻ lại luôn. Phanh tay điện tử nó sẽ tự động hạ phanh khi mình vào số D và đệm ga, và cũng tự động kéo phanh lên khi chúng ta tắt máy. Thì phanh tay điện tử gần như chúng ta sẽ không xài. Thành ra nhà sản xuất họ mới đưa xuống đây. Rồi bây giờ Khanh sẽ hướng dẫn lại cho mình cái phanh tay điện tử tự động hạ nha. Rồi anh em mình thấy không ạ? Bây giờ Khanh chuyển về chế độ số D nè. Đây, mình chuyển về chế độ số D. Rồi Khanh đệm ga nè. Phanh tay điện tử tự động hạ luôn. Thấy chưa ạ? Rồi đạp phanh lại thì cái Auto Hold này nó sẽ tự động nó giữ luôn cho mình. Thì như vậy phanh tay điện tử gần như không sử dụng. Bây giờ Khanh sẽ tắt máy thử xem phanh tay điện tử nó có kéo lên không ạ. Bây giờ đang chế độ D luôn nè. Rồi tắt máy tự động nó kéo về P và phanh tự động nó sẽ trả về P và phanh tay điện tử tự động kéo luôn. Để Khanh tắt máy nha. Đó. Cần số của mình cực kỳ an toàn. Nếu mà mình quên trả số về P mà mình có tắt máy thì nó cũng tự động về P luôn. Nó không như cái cần số cơ nha anh em. Xe này cực kỳ an toàn luôn, không như cần số cơ. Khanh chia sẻ lại thêm một lần nữa là khi đang đậu xe rồi mà có ở cần số vị trí có số rồi mà giả sử chúng ta
anh em chúng ta quên một vật gì đó gấp quá, mở cửa ra ngay thì tự động nó cũng kéo VP. Đây, tự động nó cũng kéo VP. Anh em thấy không ạ? Như vậy thì đã 2 trường hợp là Khanh giải đáp lại cho tất cả anh chị em mình là xe có phanh tay điện tử thì cái phanh tay điện tử nó sẽ tự động kéo và tự động hạ. Cái thứ hai nữa, cần số dạng điện tử khi mà mình đậu mà mình chưa về số P thì mình có tắt máy tự động nó cũng kéo về P. Đó là những cái tính năng rất là an toàn. Rồi bây giờ Khanh sẽ chạy thử cho anh chị em mình lại để anh chị em mình xem cái chiếc xe này nó như thế nào nhé. Giờ Khanh chạy nha, bấm D nè. Dở chân lên, phanh tay nó vẫn còn giữ đúng không ạ? Bây giờ mình chỉ cần đệm ra là xe chạy tới thôi, tự động phanh tay nó nhả ra. Rồi bây giờ Khanh chạy. Anh chị em thắc mắc là đang chạy đúng không ạ? Thì đang chạy mà bấm chữ P, chữ R, chữ N thì như thế nào? Rồi Khanh xin phép giải thích lại nha. Đang chạy mà bấm chữ P. Đây Khanh bấm chữ P nè. Đang chạy mà bấm P không được, rất là an toàn. Rồi đang chạy mà bấm chữ R. Đây bấm chữ R không được luôn. Không được, nó bắt buộc phải đạp phanh. Rồi đang chạy chỉ có thể duy nhất là mình lên chữ N. Rồi lên chữ N thì một số anh chị hỏi rằng là đang chạy mà lên chữ N xong rồi mình về P, mình về D thì được đúng không ạ? Nhưng đang chữ N mà mình về cấp số khác ngoài chữ D có được hay không? Bây giờ đang chữ N nè, bây giờ Khanh sẽ về R. Đây về R không được luôn. Đó, đang chữ N nè, xe đang chạy mà đúng không ạ? Bấm lại chữ D nè, chữ P nè, bấm chữ P nè. Đó, không được luôn. Thì như vậy xe đang chạy tới không thể nào di chuyển chữ P và chữ R được. Như vậy xe mình sẽ không bao giờ bị bể hộp số. Rồi, chỉ có D và N thôi. Đây, D và N. Nếu N thì nó sẽ trả về số 0. Xe mình ga sẽ đang chạy nè, mà bấm về N nè, ga sẽ hụ lên. Đó, bây giờ mình bấm lại chữ D, hoàn toàn bình thường. Rồi. Ok. Bây giờ đi tiếp. Bây giờ Khanh sẽ giải đáp các câu hỏi của khách hàng nha. Rồi, câu hỏi đầu tiên của anh Huy Thảo Hưng hỏi Santa Fe có lớp dự phòng vỏ mâm 4 bánh giống nhau hay không? Rồi muốn biết thì bây giờ mình sẽ vào ra phía sau mình xem thử nha. Bây giờ Khanh đậu xe lại. Bây giờ dỡ dây đai an toàn ra nè. Thì phanh tay nó sẽ tự động mở cửa ra, phanh tay tự động kéo lên luôn. Cần số trả về P, rất là an toàn. Rồi bây giờ mình sẽ ra sau, mình kiểm tra xem cái chiếc xe của Khanh là 5 mâm nó có giống nhau hay không. Giới thiệu với cả nhà, đây là bánh xe dự phòng treo phía dưới. Thì mình sẽ có cái phần ốp. Đây, ốp sau nó che mất và nó che luôn cái phần bô xe luôn. Mình nhìn trong cái phần đuôi nó sẽ vừa vặn hơn. Đây, 5 mâm giống nhau nha. 5 mâm giống nhau. Và cái dàn chân xe là treo độc lập. Đây, treo độc lập nè. Mỗi bên độc lập với nhau, không phụ thuộc. Đây, 2 cầu vẫn là treo độc lập luôn. 1 cầu vẫn là treo độc lập. Câu hỏi số 2 của anh Tốt Duy là muốn chuyển sang số bán tự động thì chuyển như thế nào? Đây là chiếc xe được trang bị hộp số dạng nút và có tới 7 chế độ lái nếu sử dụng Santa Fe phiên bản máy dầu đặc biệt và cao cấp. Còn nếu mà máy xăng thì chỉ có 4 chế độ lái thôi. Thì đây là 7 chế độ lái, nó sẽ có chế độ địa hình cho mình luôn. Và tất cả các phiên bản của xe từ tiêu chuẩn, đặc biệt và cao cấp, máy xăng và máy dầu đều có lẫy số vô lăng. Thì khi mà mình chạy, mình chuyển qua chế độ bán tự động thì nó sẽ sử dụng bằng lẫy số vô lăng. Bây giờ Khanh sẽ bấm chữ D để Khanh chạy cho mình nha. Đệm ga, tự động hạ phanh. D là tự động nè. Thì nó sẽ báo D1, D2, D3, D4. Xe này có 8 cấp số. Rồi,
D là nó sẽ tự động, nếu mà chuyển qua lẫy số vô lăng thì nó sẽ chuyển qua số bán tự động. Đây, cộng nè. Đó. Cộng nè. Cộng nè. Đây, camera re có 360. Rồi, chữ R mà có auto hold thì Khanh cũng dở chân phanh lên nè, nó không bị trôi. Đó. Rồi mình bấm lại D. Bấm D. Phải đệm ga, phải có đập phanh nha. Đập phanh mới được. Rồi. Mình sẽ sử dụng lẫy số vô lăng. Xe mình có 8 cấp số, 8 cấp thì tương đương với mỗi cấp là 10 km/h. Thì muốn chạy lên 30, đây lẫy số 4 nè. Đây, muốn lên tới số 5 thì nó phải 50 km/h. Đây số 5 nè. Số 6 nè. Đây số 6 nè, anh chị em thấy không ạ? Rồi. Câu hỏi kế tiếp của anh Quốc Việt Trương, sử dụng số bán tự động thì sao, lẫy số vô lăng thì sao? Thì giống như lúc nãy Khanh chia sẻ là mình chạy, nếu mà mình sử dụng chế độ bán tự động thì mình chỉ cần lẫy số trên vô lăng cộng hoặc trừ. Còn nếu mà mình không muốn sử dụng chế độ bán tự động nữa mà mình muốn chuyển qua chế độ tự động thì mình sẽ đè giữ đây, đè giữ phím cộng thì nó sẽ trở về chế độ tự động ngay. Đây, đè giữ. Rồi, nó sẽ trở về chế độ tự động. Thao tác này trong quá trình chuyển thì không cần phải đệm phanh, đệm ga gì hết. Cái chân phanh của mình tại vì Khanh đang chạy tới mà thì chân phải ở chân ga rồi. Đó, thành ra là Khanh cũng không cần phải đệm ga thêm, đệm phanh thêm. Còn nếu mà anh chị em mình đang chạy mà muốn vượt mặt một chiếc xe phía trước thì mình chỉ cần chuyển qua chế độ bán tự động, xong rồi mình đệm ga thêm để mình vượt mặt chiếc xe phía trước. Đệm thêm miếng ga để mình vượt mặt cái xe phía trước thôi. Đây giờ chuyển nè. Lẫy số nè, lẫy cộng nè, lẫy nè, để lên số nè, lên số nè, lên số nè. Rồi bây giờ qua mặt xe rồi. Chuyển về chế độ tự động nè. Đó, đè giữ một cái nó qua tự động lại. Ok. Rồi anh xây dựng Sĩ Hoàng có hỏi là đang chạy mà bấm và giữ chữ P luôn. Hồi nãy Khanh mới có bấm thôi thì nó đã không có chuyển rồi, mà giữ luôn thì càng không chuyển. Bây giờ Khanh thử lại cho anh xem nha. Đang chạy mà bấm vào chữ P thì như thế nào? Bây giờ đang chạy nè mà bấm P không được nè, đè giữ luôn. Đè giữ càng không được. Rồi, như vậy đã trả lời xong câu hỏi của anh rồi nha. Câu hỏi của anh hay chị Hoài Thu là lúc đang rà phanh xuống dốc thì phải bấm số như thế nào? Tức là chị đang hỏi về chế độ bán tự động. Tức là chị chạy về chế độ lẫy số mà đi xuống dốc. Thì nếu mà chị lẫy số xuống dốc thì chị cứ cần lẫy trừ thì nó sẽ chuyển qua chế độ bán tự động cho chị. Chị sẽ cân và cảm nhận xem là tốc độ lúc đó. Thường đi xuống dốc thì mình sẽ duy trì tốc độ khoảng 30 đến 40 km/h thôi. Chính vì vậy chị sẽ chuyển qua chế độ bán tự động, lẫy trừ một cái thì mình sẽ chuyển trong hộp số là số 3 hoặc số 4 thôi. Mình chạy trong khoảng đó, không để nó lên tới số 5. Tại vì chuyển qua chế độ bán tự động, nếu mà chị có lẫy số thì nó mới nhảy lên số, còn nếu mà chị không lẫy số thì nó cũng không nhảy lên. Chị nhớ giúp dùm Khanh, đã chạy số mà mình bán tự động tức là mình phải lẫy lên hoặc là lẫy trừ thì nó mới tăng hoặc mới giảm. Đây. Anh Hiến Trần có hỏi là đang đi mà rà phanh không may lúc đó bấm chữ R và chữ P thì sao? Rà phanh, đang chạy mà rà phanh
Đây, bây giờ Khanh thử cho mình nha. Bây giờ Khanh đang chạy tới nè. Khanh đang chạy nhanh nè. Đó, bây giờ chuyển qua chân phanh, gà thử ra nhẹ rồi bấm qua chữ R thì cũng không được. Nói chung là xe mình mà đang chạy tới thì không thể nào chuyển qua từ P và R được. Anh em lưu ý dùm Khanh, không thể nào chuyển qua P và R khi xe đang chạy tới. Và muốn chuyển qua hai số này bắt buộc xe phải dừng và chân phải đạp phanh. Đó. Còn nếu mà xe dừng nè, mà chân của Khanh không đạp vào phanh thì cũng không bấm vào chữ R được. Đây, bấm vào chữ R thì nó hỏi nè là chân của bạn phải đạp vào phanh, hoặc là chữ P, chân của bạn đây, bấm vào chữ P khi xe đang dừng á thì nó sẽ tự động nó chuyển về P, nhưng bấm chữ R thì chân của bạn phải đạp vào chân phanh. Anh em nhớ giúp dùm Khanh, cực kỳ an toàn. Cái hộp số này nó thiết kế rất là chuẩn. Anh Đàm Tú Music thì có hỏi là khi đang chạy số N mà vô số R lùi có vào được không? Đang chạy số N, tức là N là số không số đó anh. Thì lúc nãy Khanh có chia sẻ là mình đang chạy mà mình lên chữ N, mà nếu mà chiếc xe đang chạy tới thì không thể nào vào chữ P và chữ R được. Thì hồi nãy Khanh có làm cho mình rồi, anh coi lại giúp dùm Khanh. Xe tiêu chuẩn chạy xăng hay chạy dầu? Đối với Santa Fe thế hệ mới, tiêu chuẩn đều có xăng và đều có dầu. Đặc biệt cũng có xăng có dầu, cao cấp cũng có xăng có dầu. Xem video từ anh Vũ Dũng hỏi Khanh là trên video anh mới làm từ D về R anh N P, ý bạn là khi anh về anh N rồi anh ấn về R P ấy ạ. Anh làm thử cho mọi người xem. Thì lúc nãy Khanh có làm thử rồi. Xe mà đang chạy tới thì không thể nào vào chữ P hoặc chữ R được, chắc chắn là không. Xe đang chạy tới chỉ có vào được D hoặc là anh N hoặc là D thôi. Anh em nhớ giúp dùm Khanh. Chuyển qua chuyển lại chỉ có hai nút này thôi, còn vào R và vào P là không vào được nha. Chị Son Nguyễn cũng hỏi là xem anh bấm anh N rồi bấm D. Còn chị thắc mắc là anh N bấm R và bấm P thì có sao hay không? Thì Khanh đã giải thích rất là rõ, anh em coi lại kỹ giúp dùm Khanh. Hộp số này cực kỳ an toàn luôn và thiết kế rất là bền. Anh Tùng Phan cũng có hỏi là khi đang chạy mà rà phanh á, mà bấm hai chữ này thì có sao hay không? Thì khi mà rà phanh hoặc là nói chung xe đang chạy tới thì không thể nào vào P và R được, chỉ có khi dừng lại thôi. Rồi trên đây thì Khanh đã giải thích cho tất cả anh chị em mình là nguyên lý hoạt động của hộp số dạng cần số dạng nút này. Thì mong rằng cái chia sẻ của Khanh sẽ mang đến những cái lựa chọn cho quý khách hàng tốt hơn và ưu tiên chọn cái chiếc xe Santa Fe trong tâm trí hơn. Bởi vì cái hộp số dạng nút này sẽ an toàn hơn so với hộp số dạng cần số đẩy ở thời trước rất là nhiều. Là mong rằng anh chị em mình xem và yên tâm khi sử dụng. Cái cần số mà dạng đẩy bình thường của mình từ chữ D lên chữ N thì nó cũng bình thường. Nhưng nếu anh chị em mình muốn lên chữ R và P thì bắt buộc phải bấm lẫy trên cần số. Đó, thì Khanh đã làm một cái video clip về cố tình bấm lẫy lên chữ R thì cũng không sao. Nhưng mà vào chữ P thì mình sẽ bị gãy cái ngàm nếu mà mình sử dụng cần số dạng cơ bình thường. Còn cần số dạng nút này thì không thể nào vào P và không thể nào vào R khi xe đang đi tới, cho dù ở tốc độ thấp. Anh em nhớ giúp dùm Khanh, cho dù ở tốc độ thấp thì không thể nào vào chữ P và chữ R được, chỉ có khi dừng lại. Và lúc đó mình vào chữ R thì mình phải đạp phanh mình mới vào chữ R được. Còn vào chữ P thì xe dừng hẳn thì nó mới vào thẳng chữ P cho mình. Cảm ơn tất cả sự quan tâm của anh chị em mình. Mua xe Santa Fe và các xe Hyundai đừng quên gọi số hotline bên Khanh 0788 555 444. Xin chào và xin hẹn gặp lại ở các video clip sau. Bye bye.